Chào buổi sáng tất cả mọi người. Thì hôm nay thời tiết đẹp nên anh em mình lại tiếp tục ra biển để mà câu cá, quay video cho mọi người xem nha. Thì điểm câu hôm nay của anh em mình là cái chiếc tàu sắt này nha mọi người. Trời hơi mùa Bắc anh em ơi. Đủ nó hụ ấy hả, nó xeo hả? Cả dây luôn hả? Cả dây. Để mình buốt xuống. Ui. Đó. Ăn cái tôm. Vì bà luôn hả? Đồng cứng quá. Không bị trọng cứng. Đó vậy đây. Chi phơi dây giữa khách du lịch 4-5 ngàn qua. Sống bởi sống mua về chi. Một nắng nó lì để ói, một nắng nó lì để khô. Mình chắc cả nữa lên gào đầu. vào đâu mất. Ngạ hơn đi. Trái tim lạc lối self control. Đây rồi. À. Đó gáy lắm mà. Xuống đi đây gò có mén đồ rồi. Xuống đi đây gò có mặn đồ này. Cho nó món con anh em ơi. Cái gì chạy lên? Ai gọi coi thưa coi. Gáy mày. Đó kia nó có cái gáy anh em ơi. Ai gọi vậy? Tại rồi, đi đó lên coi. Đây là cái đụng dầu nha mọi người. Cái đụng từ từ xin lỗi. Đó gái đi cửa gái măng mát đi chi. Có gái lại rồi anh em ơi. Xin nữa to không? Đâu?
từ từ lừa mày mà chẹo vào chỗ đó lừa ông người vô vây. Gái lông gãi vô cái đây cục luôn. Ê trên ơi, cái gì đây ơi? Nữa đục nó ít ăn. Số đây mỗi lần số đây đánh lưới đây mày. Xích về thăm câu. Cái gì không? Gáy á? Ủa gáy to với Phạm. Và gáy to. Rồi rồi. Qua đây. Hò. Và bữa này còn nữa là cái gáy ăn anh em ơi. Cụ luôn rồi, cụ hai bức lưới rồi. Mày đâu mất đi ra hô kêu nho. Ôi chẹp luôn, sợ tới chẹp luôn luôn hàng chi. Ui mẹ mà kêu mày có cái vật cười. Cái máu bịp anh em ơi. Máu bịp. Wow.
Thì bây giờ cũng trưa rồi, cá giờ này nó cũng không có ăn nữa nên mình xin phép dừng video tại đây nha mọi người.